Bộ cầu với lốp rất là đẹp, quá tuyệt vời. Cái đó sẽ cao bao nhiêu này? Đường kính là 64 nhá, chiều cao lốp là 64 cm, bản rộng chắc 22. Chắc phải 22. Đúng 22. Like this, make it pop.
gái mà chạy bãi thì phê. Chắc là không, nó sợ nó vẹo thôi. Than